Kính chào các bạn, ngày hôm nay thứ Tư ngày 12 tháng 2 năm 2020. Kính mời các bạn xem bản tin bỏ giáo điều Vương Đình Huệ có dám trái ý trọng. Ông Vương Đình Huệ vừa được bổ nhiệm làm bí thư Thành ủy Hà Nội, thay thế ông Hoàng Trung Hải thôi giữ chức vì bị kỷ luật do những sai phạm tại công ty gang thép Thái Nguyên. Có ý kiến cho rằng sự thăng tiến của ông Vương Đình Huệ là tốt, bởi ông này được xem là một trong những nhà kỹ trị nổi trội hàng đầu trong nhóm đảng viên Đảng Cộng sản ở Việt Nam, có học hàm giáo sư. Đây là hình ảnh trong hội nghị bổ nhiệm ông Vương Đình Huệ, cho thấy ông Hoàng Trung Hải với nét mặt rất đau khổ. Theo bình luận của giới quan sát, dù việc này chỉ là biện pháp tạm thời, tức là bước đệm, để ông Vương Đình Huệ tiến vào tứ trụ tại Đại hội Đảng lần thứ 13, tổ chức vào tháng Giêng năm 2021, hai ông sẽ tiếp tục lãnh đạo Hà Nội thêm một nhiệm kỳ. Để giải quyết các vấn đề nhức nhối mà thủ đô đang phải đối mặt, thì đường quan lộ của cậu học trò nghèo quê gốc Nghệ An trở thành phó thủ tướng rõ ràng hiện nay là hết sức thuận lợi. Tác giả David Hood trên tờ The Diplomat viết ngày 16 tháng 1 thậm chí còn nêu nhận định như sau: ông Huệ có khả năng sẽ được Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng hậu thuẫn làm thủ tướng trước khi về nghỉ. Trong trường hợp ông Nguyễn Xuân Phúc nắm ghế Tổng Bí thư nhằm duy trì sự cân bằng quyền lực các phe phái trong Đảng Cộng sản Việt Nam. Ông Huệ cũng có bằng tiến sĩ tài chính tại Slovakia và từng giảng dạy Học viện Tài chính ở Việt Nam. Phải nói rằng, bên trước ông Huệ nhiều kỳ vọng tương tự cũng được gửi gắm lên các ông khác như Nguyễn Thiện Nhân, Nguyễn Văn Bình, Vũ Đức Đam, Nguyễn Mạnh Hùng và cả những nhân vật đã không may ngã ngựa như ông Đinh La Thăng, Hoàng Trung Hải, vốn học thạc sĩ tại Đại học Dublin tại Ireland. Và sau đây mời các bạn xem đoạn video ngắn ghi lại hình ảnh ông nhậm chức bí thư Thành ủy Hà Nội và ông Vương Đình Huệ đã hết sức vui vẻ. Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng đã trao quyết định của Bộ Chính trị phân công đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, thôi tham gia Ban chấp hành, Ban thường vụ, thôi giữ chức Bí thư Thành ủy Hà Nội nhiệm kỳ 2015-2020 để giữ chức Phó trưởng Bộ phận Thường trực chuyên trách Tiểu ban Văn kiện Đại hội 13 của Đảng. Bộ Chính trị quyết định đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ, thôi tham gia Ban Cán sự Đảng Chính phủ để tham gia Ban chấp hành, Ban thường vụ và giữ chức Bí thư Thành ủy Hà Nội nhiệm kỳ 2015-2020. Và nhiều người đã hy vọng rằng sẽ có một thế hệ lãnh đạo mới, trẻ trung hơn, mang phong cách kỹ trị, dám nghĩ, dám làm và ít giáo điều hơn. Đây là hình ảnh Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng 5 phó thủ tướng với các loại bằng cấp như 2 thạc sĩ và 3 tiến sĩ. Kỹ trị là một cụm từ thời thượng ở Việt Nam trong những năm qua, phù hợp với chủ trương xây dựng nhà nước kiến tạo, phát triển. Mô hình đã làm nên kỳ tích kinh tế của các quốc gia tại Đông Nam Á như Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan, Singapore. Tổng thống Singapore Jacob là tiến sĩ luật, Đại học Quốc gia Singapore và có kinh nghiệm quản trị trong ngành lao động, nghiệp đoàn, các vấn đề xã hội, phụ nữ và từng làm Chủ tịch Quốc hội. Singapore cũng nổi tiếng với mô hình quan chức kỹ trị. Sở dĩ của chủ trương này bởi kỹ trị thường được định nghĩa như một hệ thống quản trị, trong đó các nhà hoạch định sẽ được tuyển chọn dựa trên chuyên môn của họ, nhất là kiến thức khoa học trong lĩnh vực, chứ không phải nhờ đảng phái, phe nhóm, quan hệ hay ý thức hệ cộng sản. Hệ thống này khá tương phản với quan điểm và quan niệm cho rằng nên để các đại diện do dân bầu nên quyết định chính phủ của mình, tức là mô hình theo các nước dân chủ. Đảng Cộng sản Việt Nam thường bám vào khái niệm này cùng với kinh nghiệm của Singapore để khẳng định chỉ duy nhất Đảng Cộng sản mới có khả năng và năng lực lãnh đạo đất nước đi đến thắng lợi cuối cùng. Tuy nhiên, gần đây, hàng loạt các quan chức cấp cao của Đảng Cộng sản đã lần lượt bị truy tố và phải lĩnh các bản án nhiều chục năm vì tham nhũng và quản lý yếu kém cũng như thiếu trách nhiệm. Và mời các bạn xem đoạn video ngắn hình ảnh ông cựu Ủy viên Bộ Chính trị,
Đinh La Thăng đã phải ra tòa và nhận án hàng chục năm tù. 18 năm tù giam đối với cựu ủy viên Bộ Chính trị Đinh La Thăng trong vụ án thất thoát 800 tỷ đồng của Petro Việt Nam khi đầu tư vào ngân hàng Ocean Bank. Trước đó, ông Thăng đã bị tuyên án 13 năm tù tại phiên tòa diễn ra trong tháng 1 năm nay. Sau 2 phiên tòa xử, ông Thăng, người từng giữ chức Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, nhận án tổng cộng 31 năm tù giam. Hội đồng xét xử hôm 29 tháng 3 quy ông Thăng, cựu chủ tịch Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN, tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng và tòa buộc ông Thăng phải bồi thường 600 tỷ đồng theo truyền thông trong nước. Nhà hoạt động Hoàng Dũng cũng đã đưa ra bình luận rằng bằng cách kể lại câu chuyện, hồi tháng 9 năm 2011, anh Huệ mới lên Bộ trưởng Bộ Tài chính đã có những chấn trình về hệ thống xăng dầu làm hàng triệu người dân lúc đó cảm thấy dễ thở hơn. Đây là hình ảnh ông Vương Đình Huệ trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội với cương vị là Bộ trưởng Bộ Tài chính khi đó. Khẳng định với bà con rằng những năm ấy 2010, 2011 còn đầy người chưa nhận ra bộ mặt thật của những người cộng sản. Khi ấy hàng triệu người dân bị truyền thông một chiều của nhà nước che phủ đã phát cuồng với ông Nguyễn Bá Thanh, rồi Đinh La Thăng, Vương Đình Huệ, thậm chí cả Thủ tướng vì những phát ngôn mị dân của họ. Năm ấy trong cuộc họp, ông Vương Đình Huệ đã dọa như sau: nếu doanh nghiệp nào thấy lỗ quá không làm được thì rút lui, kể cả Petrolimex. Nếu không làm được, chúng tôi sẵn sàng cho giải tán để lập tổng công ty khác. Với tư cách là Bộ trưởng Bộ Tài chính, tôi xin tuyên bố sẽ không cho phép doanh nghiệp nào bỏ việc lưu khẩu xăng dầu mà chỉ vì nền kinh tế và hơn 80 triệu người dùng xăng dầu trên lãnh thổ này. Sau lời phát biểu đó, biết bao người tin rằng giá xăng dầu sẽ không còn là gánh nặng của người lao động nữa. Nhưng thực chất thì sau phát biểu này, giá xăng dầu cứ tăng lên liên tục vùn vụt cho đến tận ngày hôm nay vẫn chưa có điểm dừng, và người dân lao động vốn đã khó khăn thì cái số tiền mà họ phải chi trả cho xăng dầu ngày càng nhiều. Đảng Cộng sản như một cỗ máy đã quá cũ, rệu rã. Bí thư thành phố Hà Nội Vương Đình Huệ đã có thể là một chi tiết máy hiện đại hơn đôi chút. Nhưng liệu ông và có hy vọng rằng nó sẽ kéo được cả bộ máy lao về phía trước hay không? Hoặc là nó sẽ phải thích nghi, hoặc là nó sẽ bị cỗ máy của Đảng đánh bật ra vì không phù hợp như tấm gương của ông Nguyễn Bá Thanh hay ông Đinh La Thăng. Và khác với các nhà hoạch định chính sách của những nền kỹ trị lừng danh tại châu Á, thường trải qua đào tạo bài bản, điển hình như Singapore, Đài Loan, Nhật Bản, phần lớn lãnh đạo Việt Nam đều có bằng cấp cao nhưng ít giá trị. Do tiêu chuẩn học thuật trong nước thường rất thấp và lạc hậu, và cũng không có hệ thống kiểm soát và giám sát độc lập, nên dẫn tới thiếu thực học cũng như thực việc. Đây là hình ảnh ông Đinh La Thăng, tiến sĩ kinh tế, từng làm Bộ trưởng Bộ Giao thông, rồi là Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh những năm 2016-2017. Bởi nếu chỉ dựa vào một số tuyên bố hoặc phát ngôn gây chú ý để tùy tiện gán cho hàng ngũ lãnh đạo Việt Nam đương đại hai chữ kỹ trị thì có phần hơi vội vàng. Nhất thiết phải nhìn vào quá trình hoạt động và những việc làm cụ thể của họ. Tổng thống Đài Loan Thái Anh Văn từng là giáo sư luật tại các trường đại học Đông Ngô và Đại học Quốc gia Chính trị. Bà Thái Anh Văn còn có bằng tiến sĩ luật từ Đại học Kinh tế Chính trị London, danh tiếng. Hoặc nếu có bằng cấp kỹ trị thì bằng đó cũng phải xếp sau các tiêu chí đạo đức, đảng viên, bản lĩnh chính trị và nhất là không thể thiếu chứng chỉ lý luận chính trị do trường Đảng Nguyễn Ái Quốc cấp để thăng tiến. Đây là trường hợp đối với đảng viên của Đảng Cộng sản Việt Nam. Xin lấy ví dụ, ông Đinh La Thăng vốn học kế toán nhưng lại đi lên từ phong trào văn nghệ đoàn tại Tổng công ty Sông Đà và cũng có tấm bằng tiến sĩ với đề tài tổ chức công tác kế toán ở các doanh nghiệp xây dựng trong điều kiện ứng dụng tin học, được viết vào năm 1996. Đây là một tấm bằng rõ ràng là không có nhiều giá trị ứng dụng. Nhưng cuối cùng thì ông vẫn được Đảng Cộng sản đưa lên được vị trí rất cao, nắm quyền sinh, quyền sát của Sài Gòn, một trung tâm kinh tế hàng đầu của cả nước. Và cuối cùng thì ông cũng bị đưa ra xét xử vì những tội mà Đảng Cộng sản hay quy cho các đảng viên của mình thiếu trách nhiệm và lợi dụng quyền lực và những việc khác. Điều này càng cho thấy tâm và tầm của các lãnh đạo mang danh kỹ trị ở Việt Nam đến đâu, và chúng ta cũng cần phải quan sát tiếp.
như cố Thủ tướng Nhật Bản Ikeda vào năm 1899 cho đến năm 1965. Ông từng sống là một nhà kỹ trị từng thiết kế ra tầm nhìn Nhật Bản với tham vọng đưa GDP đầu người tăng gấp đôi sau 10 năm, và ông đã hoàn thành mục tiêu sớm hơn cả kỳ vọng, tức là ông chỉ mất có 7 năm. Đây là hình ảnh nhà kỹ trị danh tiếng cựu Tổng thống Đài Loan Lý Đăng Huy. Để so sánh, cố Thủ tướng Nhật Bản Hayato từ khi còn là Bộ trưởng Bộ Tài chính đã dày công nghiên cứu và cộng tác với các trí thức để đề xuất chiến lược bội tăng doanh thu và thu nhập quốc dân GDP đầu người đã tăng gấp đôi sau 10 năm do cương lĩnh tranh cử vào năm 1960 và ông đã đạt được. Nhờ tầm nhìn cũng như sự lèo lái tài tình của ông, nước Nhật trên thực tế đã hoàn thành mục tiêu sớm hơn cả kỳ vọng. Họ chỉ mất có 7 năm. Trong khi Ikeda còn không được may mắn để chứng kiến thành quả đó của mình vì ông đã qua đời vào năm 1965. Hay cựu Tổng thống Đài Loan Lý Đăng Huy sinh năm 1923, nhờ vào nền tảng tri thức uyên thâm được cả Nhật và Mỹ đào tạo, đã tốt nghiệp tiến sĩ tại Cornell và nhận giải thưởng cho luận văn xuất sắc nhất của Hiệp hội Kinh tế Nông nghiệp Mỹ vào năm 1968. Ông Lý Đăng Huy đã góp phần và góp công rất to lớn cho sự phát triển bền vững của nông nghiệp Đài Loan. Trong giai đoạn làm bộ trưởng và sau đó dẫn dắt Đài Loan chuyển đổi thành công sang thể chế dân chủ và tự do. Dù chỉ là một hòn đảo nhỏ, ít tài nguyên, lại hay bị thiên tai và có xuất phát điểm thấp với hàng triệu người sống trong cảnh nghèo đói trong thập niên 1950. Nhưng chỉ sau 30 năm, Đài Loan đã cất cánh, hóa rồng và dân chủ hóa thành công. Ông đã lãnh đạo Đài Loan và xây dựng được một chính phủ kiến tạo, giúp huy động hiệu quả các nguồn lực vào việc thúc đẩy kinh tế và tăng trưởng mạnh mẽ. Và đối với trường hợp của Tân Bí thư Hà Nội Vương Đình Huệ, mặc dù hay được gọi là chuyên gia kinh tế, nhưng ông hay dừng lại ở việc không làm mếch lòng ai và những câu nói thoạt nghe tưởng rằng thâm thúy nhưng nghĩ lại chỉ là vô thưởng vô phạt. Đây là hình ảnh 19 nhân vật trong Bộ Chính trị khóa 12, đứng đầu là ông Nguyễn Phú Trọng. Cũng theo cách tư duy đó, đáng ra ông không được ủng hộ chủ trương thành lập siêu ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp do chính ông theo dõi, chỉ đạo. Đây là một biện pháp giấu bụi dưới thảm, chứ không thể nào giải quyết được triệt để khối nợ xấu và tình trạng thua lỗ bởi đàn khủng long của nền kinh tế, vị thành niên, tức là các tập đoàn tổng công ty nhà nước, mà lẽ ra cần được cổ phần hóa hoặc cho giải thể, phá sản từ lâu. Có lần, ông Vương Đình Huệ còn nêu lên tiêu chí tuyển dụng cán bộ của siêu ủy ban là phải trong sáng, tự trọng, tức là tiêu chuẩn này khá mơ hồ, thay vì yêu cầu người giỏi chuyên môn và giàu kinh nghiệm. Vì thế mà ông Nguyễn Hoàng Anh, cựu bí thư tỉnh ủy Cao Bằng, tỉnh chưa thoát nghèo và thường xuyên nhận cứu trợ từ ngân sách trung ương, lại được chọn ngồi vào ghế chủ tịch của cái ủy ban đang nắm giữ khối tài sản khổng lồ lên đến hơn 5 triệu tỷ Việt Nam đồng. Trong một hệ thống coi trọng hồng hơn chuyên, tư duy nhiệm kỳ và căn bệnh thành tích lây lan quá nặng sẽ rất khó có chỗ cho những nhà kỹ trị tài giỏi. Hay như bình luận của nhà nghiên cứu Hà Hoàng Hợp từ Singapore, dư âm của biến cố Đồng Tâm ngay trước Tết có lẽ sẽ là một phép thử đầy khó khăn cho ông Tân Bí thư Vương Đình Huệ trong thời gian tới. Và nếu là một nhà kỹ trị đúng nghĩa, thì ông Huệ hẳn phải hiểu rõ nguyên nhân khiến khối xã hội chủ nghĩa tại Đông Âu sụp đổ là do sai lầm từ mô hình kinh tế chỉ huy tập trung thay vì vận hành theo nguyên tắc thị trường tự do. Đây là hình ảnh đường sắt Cát Linh, Hà Đông, uốn lượn mấp mô. Đây là một biểu tượng kém cỏi của việc quản lý đất nước và có dấu hiệu của tham nhũng giữa thủ đô Hà Nội. Trong trường hợp chưa kịp vào tứ trụ và ở lại Hà Nội thêm một nhiệm kỳ nữa, liệu ông Vương Đình Huệ sẽ giải quyết được những bức xúc ngay trước mắt của người dân thủ đô như thế nào? Cần làm gì với công trình đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông liên tục chậm tiến độ đã khiến người dân Việt Nam lâm vào bẫy nợ nần của Trung Quốc? Làm sao cải thiện tình trạng tắc nghẽn giao thông, ô nhiễm không khí, sông hồ, thiếu khoảng không xanh và quy hoạch hổ lốn đang diễn ra tại Hà Nội? Tiếp theo, với chính sách điều động và luân chuyển nhân sự cấp cao như hiện nay của Việt Nam, các lãnh đạo nguồn trong diện được quy hoạch thường ít có thời gian để gắn bó với cơ sở và chuyên tâm làm những việc cụ thể, ích nước, lợi dân.
bởi họ còn bận đấu đá để tiếp tục leo cao hơn nữa. Vì thế, vấn đề của đất nước có lẽ nằm ở lỗi ở hệ thống nhiều hơn khi người dân chưa được quyền tự do lựa chọn người thực sự tài giỏi ra lãnh đạo. Ở trong một mô hình không giống ai và lạc hậu như vậy, bên cạnh tham nhũng, sai phạm là tất yếu, nhân tài sẽ rất khó xuất hiện, hoặc nếu có cũng chẳng làm được gì, chưa kể nguy cơ bị cho vào lò đốt nếu muốn làm khác. Và bản thân ông Bí thư Thành ủy Vương Đình Huệ từ những năm 1990 đã từng du học tại Tiệp Khắc, nay gọi là Slovakia. Ông cũng chứng kiến hệ thống các nước tại Đông Âu theo chủ nghĩa cộng sản với thể chế xã hội chủ nghĩa đã sụp đổ hoàn toàn và hàng loạt. Nên con đường ngắn nhất để đưa đất nước phát triển đó là vứt bỏ kinh tế thị trường định hướng cho chủ nghĩa mà ông Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đang cố ép buộc người dân và doanh nghiệp trong nước phải đi theo. Chỉ có nền kinh tế thị trường đầy đủ và với nhà nước pháp quyền, thực thi công bằng xã hội mới là điều mà gần 100 triệu người dân Việt Nam đang cần và họ có quyền được hưởng điều tốt đẹp đó. Cảm ơn các bạn vừa theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa Thời báo.de ngày hôm nay thứ Tư ngày 12 tháng 2 năm 2020. Các bạn hãy để lại bình luận và chia sẻ video này cho nhiều người biết, cũng như bấm nút theo dõi YouTube và Facebook của Thời báo.de và chúng tôi sẽ tiếp tục phục vụ các bạn những bản tin mới nhất. Từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức. Chào các bạn.